Bạn có bao giờ nghĩ rằng một bàn tay cũng có thể bị kỳ thị hay chưa? Đó là sự thật ở rất nhiều nơi trên thế giới. Ở Ấn Độ, dùng tay trái để ăn là điều tối kỵ, bị xem là thiếu tôn trọng và không sạch sẽ. Và không chỉ riêng ở Ấn Độ, từ Trung Đông, châu Phi cho đến nhiều vùng ở châu Á, tay trái từ xưa đã bị gắn mác là bẩn thỉu, ô uế và bị cấm dùng trong những việc quan trọng như là ăn uống, chào hỏi hay là dâng lễ cho thần linh. Thế mà nhưng tại sao? Vì cùng là hai bàn tay của con người mà một bên lại được tôn vinh như tay phải, một bên lại bị khinh chê như là tay trái. Câu chuyện thật ra bắt đầu từ những điều hết sức bình thường, đó là chuyện đi vệ sinh. Ở nhiều khu vực, từ hàng trăm năm nay, giấy vệ sinh đã trở thành một vật dụng quen thuộc. Nhưng ở nhiều nơi khác trên thế giới như là Nam Á, Trung Đông, châu Phi, giấy từng là thứ xa xỉ. Người ta không thể lúc nào cũng có giấy để mà lau chùi, trong khi nước thì rẻ và thường là sẽ tiện để xuất hiện ở nhiều nơi. Và thế là thay vì dùng giấy, họ chọn cách rửa bằng nước, hoặc ở một số nơi có khi lại sử dụng cả cát. Nhưng rửa bằng nước thì phải dùng tay nào? Câu trả lời đã được mặc định từ bao đời, đó là tay trái. Nó trở thành công cụ vệ sinh, đi đâu cũng gắn liền với cái chuyện bẩn. Trong khi đó, tay phải được giữ gìn sạch sẽ để dành cho việc ăn uống, bắt tay và chào hỏi. Cứ thế qua hàng nghìn năm, cả xã hội hình thành một quy ước bất thành văn. Tay trái là bẩn, tay phải là sạch. Để tiện, bạn hãy hình dung một gia đình Ấn Độ truyền thống. Trong nhà vệ sinh, họ luôn có một cái lota, là một bình nước nhỏ bằng đồng hoặc nhựa. Sau khi giải quyết xong nỗi buồn, người ta dùng cái này và tay trái để mà rửa sạch. Khi ra ngoài, tay phải được mặc định là tay sạch để tiếp tục sinh hoạt, còn tay trái thì đã bẩn rồi. Tập quán này cứ lặp đi lặp lại từ thế hệ này sang thế hệ khác và dần trở thành chuẩn mực văn hóa. Người ta chẳng cần lý do khoa học, chỉ biết rằng điều đó là đúng đắn. Nếu chỉ dừng ở thói quen vệ sinh thì có lẽ tay trái cũng chỉ bị coi là hơi bẩn. Nhưng mà khi tôn giáo bước vào câu chuyện này, nó lại được nâng lên thành những điều cấm kỵ thiêng liêng. Tôn giáo mà. Trong Hindu giáo, hay còn gọi là Ấn Độ giáo, bàn tay không chỉ là công cụ để mà cầm nắm, mà còn được nhìn nhận dưới góc độ biểu tượng vũ trụ và tâm linh. Người Hindu tin rằng vũ trụ được cấu thành từ hai mặt đối lập, đó là tinh khiết và ô uế, đối lập giữa ánh sáng và bóng tối, đối lập giữa trật tự và hỗn loạn. Trong hệ thống đó, tay phải luôn được gắn về phía tốt. Nó tượng trưng cho sự thanh khiết, sự sáng suốt và sự phù trợ của thần linh. Ngược lại, tay trái nằm ở phía xấu. Nó đại diện cho sự bất tịnh, ô uế, vô trật tự và những gì thuộc về phần thấp nhất trong đời sống của con người. Trong nghi thức thờ phụng, quy tắc này được duy trì một cách rất nghiêm ngặt. Khi dâng lễ vật cho thần, khi dạy nước thánh, khi ban phát đồ cho tín đồ, tất cả đều phải làm bằng tay phải. Tay phải được xem là cầu nối giữa con người và thần linh, và bất kỳ một sự can thiệp nào của tay trái đều bị xem là làm ô uế đi nghi thức thực hiện. Việc phân định này không chỉ mang tính tập tục mà còn là một phần của triết lý Hindu giáo về trật tự vũ trụ, về luật lệ thiêng liêng mà con người bắt buộc phải tuân theo. Trong Hồi giáo, cách nhìn nhận tay phải và tay trái thậm chí còn có phần chặt chẽ hơn, bởi nó được quy định rõ ràng trong Hadith, đó là những lời dạy và hành động được truyền lại từ nhà tiên tri Muhammad. Những văn bản này nhiều lần nhấn mạnh rằng hãy ăn bằng tay phải, bởi vì quỷ dữ mới ăn bằng tay trái. Điều này biến tay phải trở thành chuẩn mực trong Hồi giáo, mà không chỉ là một tập tục xã hội bình thường nữa. Theo quan niệm Hồi giáo, tay phải là bàn tay dành cho những việc tốt lành và trang trọng, ăn uống, bắt tay, nhận quà, trao đổi những gì có giá trị. Tay trái thì gắn liền với những gì ô uế, đi vệ sinh, xử lý rác thải hoặc những công việc thấp hèn. Đây là sự phân định mang tính giáo lý, nghĩa là không đơn thuần xuất phát từ thói quen vệ sinh, mà còn là niềm tin của người đạo Hồi rằng con người cần phải giữ sự khác biệt rõ rệt giữa sạch và bẩn, giữa thiện và ác, giữa tay phải và tay trái. Ngay cả trong Kinh Thánh, tay phải cũng thường xuất hiện như một biểu tượng của sự ân sủng và quyền lực, ngồi bên phía hữu của Chúa, trong khi tay trái nhiều khi tượng trưng cho bóng tối và cái xấu. Từ đó không chỉ ở Ấn Độ hay Trung Đông, mà ở cả châu Âu thời xưa, tay trái không được coi trọng lắm. Vậy là khi bạn có hàng trăm triệu người cùng tin rằng tay trái là bẩn, thì nó tự động trở thành bẩn. Bạn có thể không bị bỏ tù vì ăn bằng tay trái, nhưng bạn sẽ bị cả xã hội nhìn bằng ánh mắt khác. Hãy lấy ví dụ ở Ấn Độ, bạn bước vào một cửa hàng nhỏ, đưa tiền bằng tay trái. Người bán có thể ngần ngại, thậm chí là từ chối nhận. Ở Trung Đông, nơi có những nước theo đạo Hồi, bắt tay bằng tay trái gần như là tội nặng, chẳng khác gì bạn coi thường người đối diện. Ở nhiều vùng châu Phi, nếu bạn ăn bằng tay trái trong các bữa cơm tập thể, người khác sẽ bỏ bàn ăn ngay lập tức, coi như bạn đã làm bẩn cả mâm cơm.
Xã hội bằng những cái nhìn, bằng những ánh mắt, bằng những lời xì xào đã khiến bàn tay trái trở nên lạc loài. Một lý do quan trọng nữa đó là phần lớn con người đều thuận tay phải. Thống kê cho thấy trung bình cứ 10 người thì có đến 9 người thuận tay phải và chỉ có 1 người thuận tay trái. Trong một thế giới mà đa số làm theo chuẩn thì thiểu số thường bị coi là khác thường. Quan điểm này gần đây mới thay đổi chứ còn trước kia thì cũng khá là khắt khe. Nhiều bố mẹ thấy con ăn bằng tay trái hoặc là viết bằng tay trái là cảm thấy không thích, kể cả ở Việt Nam cũng vậy. Trong lịch sử, những người thuận tay trái đôi khi bị gán cho những điều xấu xa, bị xem là điềm gở, bị xem là quỷ ám hay thậm chí bị ép phải sửa để dùng tay phải. Ở châu Âu thời Trung Cổ, trẻ em thuận tay trái thường bị thầy cô bắt tập viết bằng tay phải, coi như là chữa bệnh. Ngay cả ngôn ngữ cũng phản ánh sự thiên lệch này. Trong tiếng Anh, right có nghĩa là phải, vừa có nghĩa là đúng. Ngược lại, left bắt nguồn từ một từ cổ, left có nghĩa là yếu ớt. Và đây mới là điều thú vị, trong cả tiếng Latin cũng vậy. Trong tiếng Latin, từ sinister, nghĩa gốc là tay trái, sau này nó đã trở thành điềm xấu hoặc là hiểm ác. Vậy là ngay cả ngôn ngữ cũng đã in đậm định kiến vào trong tiềm thức con người, đến mức ta gần như mặc định tay trái bằng sai và tay phải bằng đúng. Nhưng mà trong cuộc sống thì không phải lúc nào người ta cũng có thể sử dụng tay phải một cách bình thường. Nếu ở những nơi khắt khe với tay trái mà chẳng may tay trái hoặc tay phải bị thương thì sao? Trong một xã hội coi tay trái là dơ bẩn, ví dụ như Ấn Độ, Trung Đông hay nhiều vùng châu Phi, việc tay trái bị thương, bị hỏng không có nghĩa là nó bỗng nhiên trở thành tay sạch. Người ta vẫn giữ nguyên suy nghĩ tay phải tượng trưng cho sự tinh khiết, sạch sẽ và đáng tin cậy, còn tay trái vẫn gắn liền với những chuyện ô uế. Tuy vậy trong thực tế, khi không còn cách nào khác, con người buộc phải linh hoạt và xã hội cũng thường tỏ ra thông cảm hơn, coi đó là ngoại lệ chứ không phải là một sự xúc phạm. Nếu tay trái bị bó bột, bị gãy, không thể cử động, thì người ta sẽ thường chuyển việc vệ sinh sang tay phải. Nghe thì trái ngược, nhưng đó là lựa chọn bắt buộc, bởi vì làm gì còn cái tay nào khác nữa. Để tránh cảm giác ô uế hóa cái tay phải, nhiều người sử dụng thêm dụng cụ hỗ trợ như là vòi xịt, gáo nước. Ở các thành phố hiện đại có vòi xịt vệ sinh thì việc này trở nên dễ dàng hơn, gần như không cần chạm tay trực tiếp. Như vậy, tay phải vẫn được coi là tạm chấp nhận trong tình huống bất khả kháng và người ta sẽ không nhìn đó như một điểm xấu. Trong Hồi giáo có một câu dạy rằng Allah không bắt con người làm điều vượt quá khả năng của họ. Nghĩa là nếu bạn không thể tuân theo đúng quy tắc truyền thống vì lý do sức khỏe hay thương tật thì chỉ cần giữ sạch sẽ và có thành ý là đã đủ. Điều đáng nói là ngay cả khi bạn sử dụng tay phải để làm việc của tay trái, người ta vẫn xem đó là một ngoại lệ, tạm thời và chỉ tạm thời mà thôi. Khi lành bệnh, mọi thứ lại quay về trật tự cũ. Tay trái tiếp tục gắn với vệ sinh, tay phải tiếp tục giữ vai trò cao quý trong ăn uống, tôn giáo và giao tiếp. Văn hóa có thể linh hoạt nhưng không bao giờ thay đổi hẳn gốc rễ. Còn bạn thường sử dụng tay trái để làm gì? Tay phải để làm gì? Bạn thuận tay nào? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.